Xin chào tất cả các bạn. Chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh của mình Học Pha Chế. Và ngày hôm nay chúng ta đã có mặt ở lớp học pha chế của mình, trường cao đẳng nghề Văn Lang, Hà Nội. Và ngày hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn cách làm món sữa tươi trân châu đường đen. Các bạn hãy xem mình làm nhé. Trước tiên, chúng ta cần thực hiện làm trân châu đường đen. Nguyên liệu để làm trân châu đường đen gồm có 100g đường phên nguyên chất hay còn gọi là đường mật. Đây cũng chính là loại đường mà người Trung Quốc dùng để làm món trân châu đường đen. Loại đường này khi nấu lên có mùi rất thơm, vị ngọt nhưng lại rất thanh và không hề gây cảm giác khó chịu khi uống. (150g) bột năng, và một chút bột năng dùng để làm bột áo khi nặn trân châu. Để thực hiện làm trân châu đường đen, ta cho 100g đường mật cùng với 100ml nước vào nồi, đun trong lửa to cho đến khi đường tan hoàn toàn. Sau đó, ta tiến hành trộn bột năng cùng với đường đen. Các bạn lưu ý, hãy nhào bột thật kỹ để trân châu dai và mềm hơn. Trân châu đường đen thực chất là loại trân châu nấu qua 2 lần. Lần thứ nhất, trân châu đường đen được nấu với nước, và lần thứ hai, trân châu tiếp tục được nấu với đường đen. Loại trân châu đường đen này hiện tại chưa có nơi nào bán tại Việt Nam. Vậy nên cách duy nhất để có loại trân châu này đó là phải tự làm. Chính điều này khiến món trân châu đường đen trở nên cầu kỳ và phức tạp trong cách làm do trân châu phải tự làm. Còn nếu ta làm theo cách sử dụng trân châu đen bình thường để nấu cùng với đường đen thì đường thông thường không ngấm vào trân châu hoặc ngấm rất ít, vậy nên vị trân châu rất nhạt nhòa và không ngon. Hy vọng trong tương lai trên thị trường sẽ có bán loại trân châu đường đen này. Khi đó trân châu đường đen sẽ làm đơn giản hơn rất nhiều. Bước tiếp theo,
Ta tiến hành luộc chân trâu đường đen cùng với 1,5 lít nước. Ta đun sôi nước, sau đó thả chân trâu vào nồi, khuấy đều tay để chân trâu không dính vào nhau. Đến khi chân trâu nổi lên và nước sôi trở lại thì ta giảm nhiệt độ bếp và nấu trong 15 phút. Sau đó ta vớt chân trâu ra một bát nước lạnh. Với loại chân trâu tự làm này, ta có thể bỏ qua công đoạn ủ chân trâu. Giờ là lúc ta tiến hành nấu chân trâu đường đen lần 2. Ta cho 100g đường mật vào nồi cùng với 250ml nước. Bật bếp và đun cho đến khi đường tan. Sau khi đường tan, ta thả chân trâu vào nồi. Lưu ý vừa đun vừa khuấy liên tục đều tay để chân trâu không dính xuống đáy nồi, cho đến khi ta thấy chân trâu quyện lại với đường là đạt. Tóm lại, khi ta kho thịt thế nào thì các bạn hãy làm món chân trâu này giống như vậy. Và mình cũng vẫn hay nói vui, đây chính là món chân trâu kho tàu.